Nếu đêm qua bạn mơ thấy phân hoặc nước tiểu, đừng vội ghê tởm và xua đuổi giấc mơ đó đi. Vì đây là điều mà 90% người không biết, 90% những người mơ thấy phân hoặc nước tiểu sẽ bị hao tiền, thất tài trong vòng 7 ngày tới. Nhưng có một nhóm 10% còn lại, chính xác là những người xem đến cuối video này, lại biết cách biến giấc mơ đó thành tài lộc, thành tiền rơi trúng đầu. Và cuối video hôm nay, Mật mã mệnh số sẽ trao cho bạn chọn bộ 9 vật phẩm chuyên biệt giữ lộc, cùng 3 bước hóa giải bí truyền, đốt, rắc, cắt mà ông bà ta đã dùng hàng trăm năm. Đừng bỏ lỡ, vì nếu bạn không làm đúng và làm ngay, lộc sẽ trôi đi trong đêm nay. Bây giờ, hãy cùng tôi giải mã 18 trường hợp linh ứng nhất từ sổ mơ dân gian, bắt đầu ngay. Từ ngàn xưa, trong văn hóa dân gian Việt Nam và các nền văn minh phương Đông, phân và nước tiểu không bao giờ được xem là thứ ô uế trong giấc mơ. Ngược lại, các cụ ta coi đây là biểu tượng của sự xả cũ đón mới, tức là cơ thể và tâm trí đang tống khứ những gì cũ kỹ, tù đọng ra ngoài để mở đường cho tài lộc, tiền bạc, vận may ùa vào. Trong hệ thống sổ mơ cổ truyền, có 3 nhóm điểm báo chính khi mơ thấy phân và nước tiểu. Nhóm thứ nhất là tiền rơi vào tay. Đây là nhóm của những giấc mơ như dẫm phải phân, tay chạm vào phân mà cảm thấy vui vẻ không ghê tởm. Ông bà ta gọi đây là điềm tiền từ trên trời rơi xuống, báo hiệu có khoản tiền bất ngờ, nợ cũ đòi được hoặc trúng thưởng trong thời gian gần. Nhóm thứ hai là tài lộc tràn nhà. Đây là những giấc mơ về phân tràn lan khắp nơi trong nhà hoặc trẻ nhỏ đại tiện lên người. Theo sổ mơ, đây là điềm báo tài lộc đổ về nhiều đến nỗi không chỗ chứa, gia đình sắp có tin vui lớn về tiền bạc, sự nghiệp. Nhóm thứ ba là đổi vận sang trang. Đây là những giấc mơ bạn đang dọn dẹp, thu gom phân hoặc vệ sinh nơi đầy phân. Hành động dọn dẹp trong mơ chính là tín hiệu của tiềm thức, giai đoạn khủng hoảng tài chính sắp qua, vận mới tốt đẹp hơn đang gõ cửa. Anh Kiên, 42 tuổi, làm thợ hàn ở Bình Dương, kể lại rằng vào một sáng sớm tháng 3, anh mơ thấy mình dẫm phải phân chó ngoài đường và cảm thấy rất vui, không hề ghê tởm chút nào trong giấc mơ. Sáng thức dậy anh kể cho vợ nghe thì bị vợ la, nhưng chỉ 2 ngày sau, anh trúng giải phụ xổ số, đúng 96 triệu đồng. Con số anh đánh hôm đó là 11 và 33. Bây giờ hãy tìm đúng trường hợp của bạn trong 18 trường hợp sau đây. Ghi ngay con số xuống, vì tôi sẽ chỉ đọc một lần thôi. Trường hợp 1. Bạn mơ thấy mình dẫm phải phân, bạn đang đi đường, bỗng nhiên dẫm trúng phân. Cảm giác trong mơ không phải ghê tởm mà là ngạc nhiên, thậm chí buồn cười. Giấc mơ xảy ra lúc gần sáng, khoảng 4 đến 6 giờ. Đây là điểm tốt. Sổ mơ cổ gọi đây là lộc từ đất dâng lên, báo hiệu có khoản tiền bất ngờ rơi vào tay trong thời gian gần. Nếu con số chưa về ngay ngày đầu, đừng nản, vì vận lộc của giấc mơ này thường ứng nghiệm mạnh nhất sau 3 đến 7 ngày. Con số may mắn 13 và 79. Trường hợp 2. Bạn mơ thấy phân dính vào người mình, phân dính lên tay, lên áo, lên người bạn trong mơ. Điều đặc biệt là bạn không ghê, thậm chí còn cười trong mơ. Giấc mơ xảy ra vào lúc nửa đêm, khoảng 11 giờ đến 1 giờ sáng. Đây là điểm tốt. Sổ mơ giải thích lộc đang bám vào người bạn, không chịu rời. Kinh doanh sắp có bước đột phá, quý nhân sắp xuất hiện. Con số 45 và 78. Trường hợp 3. Bạn mơ thấy mình đang dọn dẹp phân, bạn đang cầm chổi, cầm xẻng hoặc dùng tay dọn dẹp phân trong mơ. Sau khi dọn xong, cảm giác nhẹ nhõm, thoải mái lạ thường. Điểm tốt. Hành động dọn dẹp trong giấc mơ chính là tín hiệu tiềm thức đang thu dọn vận cũ. Nguồn thu mới sắp mở ra, khoản nợ cũ sắp được trả đủ. Con số 15 và 16. Trường hợp 4. Bạn mơ thấy phân tràn lan khắp căn nhà mình, phân tràn lan từ phòng này sang phòng khác, tràn ra cửa, tràn khắp sàn nhà. Cảm giác trong mơ không phải hoảng loạn mà là hào hứng, kỳ lạ nhưng không sợ. Điểm tốt. Sổ mơ gọi đây là lộc tràn bờ, không chỗ chứa. Tài lộc sắp đổ về cả gia đình, không chỉ riêng mình bạn. Con số 34 và 48. Trường hợp 5. Bạn mơ thấy một đứa trẻ nhỏ đại tiện ra tay bạn, một đứa trẻ hoặc em bé bỗng đại tiện ngay ra tay bạn trong mơ. Cảm giác bất ngờ, nhưng trong mơ bạn không tức giận, không phản ứng mạnh. Điểm tốt. Trẻ nhỏ trong dân gian là biểu tượng của phúc khí non tươi, điểm này báo quý nhân sắp xuất hiện mang lợi lộc đến. Con số 11 và 33. Chị Mai, 35 tuổi, nội trợ ở Hà Nội, mơ thấy phân tràn khắp phòng khách nhà mình. Sáng dậy chị lo lắng cả ngày. Ai ngờ, 3 ngày sau chồng chị nhận quyết định thăng chức kèm thưởng lương tháng 13. Gia đình báo lại con số khi đó là 34 và 48, trùng khớp hoàn toàn với sổ mơ cổ truyền. Trường hợp 6. Bạn mơ thấy phân của chính người thân hoặc người lạ, bạn nhìn thấy phân của người khác,
Ban đầu trong mơ cảm thấy ghê nhưng sau đó có một cảm giác kỳ lạ len lỏi vào, cảm giác mình sắp giàu. Hai cảm xúc trái ngược cùng tồn tại trong một giấc mơ. Điểm tốt, sổ mơ giải thích đây là dấu hiệu vận người khác chuyển sang mình, nợ cũ sắp đòi được, tiền bạc về bất ngờ. Con số chính 45 và 72, con số phụ 00 và 21. Trường hợp 7. Bạn mơ thấy chính mình đại tiện ra quần hoặc ra giữa đám đông, đây là giấc mơ khiến bạn đỏ mặt kể lại. Bạn đại tiện giữa đám đông, mọi người nhìn vào, bạn cảm thấy xấu hổ vô cùng. Và giấc mơ này lặp lại, không chỉ một lần. Điểm xấu, tiềm thức đang gửi tín hiệu, bạn đang không hài lòng với chính mình, đang bị áp lực tài chính hoặc danh dự dồn tụ. Cần xem lại và hành động. Nếu muốn hóa giải, con số cầu may 00 và 21. Trường hợp 8. Bạn mơ thấy phân chó, có thể là dẫm vào, có thể là nhìn thấy ngay trước mặt. Cảm giác trong mơ là sợ hãi, hoảng loạn. Điểm xấu nhẹ, sắp có rắc rối nhỏ xuất hiện, cần đề phòng người tiểu nhân đang rình rập trong chuyện tiền bạc. Con số hóa giải 43 và 72. Bác Tú, 58 tuổi, ở Cần Thơ, mơ thấy mình rơi xuống hố phân và không leo lên được. Cả gia đình lo lắng cầu cúng. Vậy mà chỉ một tuần sau, bác trúng số đặc biệt. Đời bác đổi từ đó. Con số bác chọn hôm đó 97 và 79. Trường hợp 9. Mơ thấy phân bò hoặc trâu ở đồng ruộng. Bạn đang đứng ở đồng ruộng hoặc chuồng trại, nhìn thấy phân bò, phân trâu. Không có cảm giác đặc biệt mạnh, chỉ là bình thản quan sát. Điểm tốt cho người làm ăn, kinh doanh. Đất đai, mùa màng, công việc liên quan đến sản xuất sẽ thuận lợi. Con số 84 và 36. Trường hợp 10. Mơ thấy phân gà hoặc chim trong nhà, vào sân, hoặc thậm chí rơi xuống người bạn từ trên cao. Cảm giác bất ngờ nhưng không khó chịu. Điểm tốt, trong dân gian, chim bay vào nhà và để lại dấu vết là điểm tin lành từ xa. Sắp có tin vui từ người thân ở xa, hoặc cơ hội kinh doanh từ nơi xa đến. Con số 34 và 48. Trường hợp 11. Bạn mơ thấy chính mình đang đi tiểu, hoặc nhìn thấy nước tiểu của người khác. Cảm giác bình thường, không có gì đặc biệt. Điểm tốt nhẹ. Nước tiểu trong sổ mơ là biểu tượng của xả độc, thông đường, tài vận đang dần cải thiện từng ngày, không đột biến nhưng bền vững. Con số 73 và 20. Trường hợp 12. Mơ thấy bị kẹt trong nhà vệ sinh đầy phân không ra được. Bạn vào nhà vệ sinh và không thể ra ngoài được, xung quanh đầy phân. Cảm giác bí bách, ngột ngạt, muốn thoát mà không được. Điểm chung, cần chú ý. Đây là tín hiệu bạn đang bị ràng buộc bởi một khoản nợ hoặc một mối quan hệ tài chính nào đó. Cần chủ động hành động để tháo gỡ, không nên chờ đợi. Con số cầu may 64. Trường hợp 13. Mơ thấy phân có màu vàng óng hoặc sáng bóng. Phân trong giấc mơ không phải màu thông thường mà là vàng óng, sáng lên như vàng thật, hoặc bóng như sơn mài. Bạn nhìn thấy và cảm thấy đẹp. Điểm tốt đặc biệt. Đây là một trong những điểm hiếm gặp nhất trong sổ mơ, được gọi là vàng hóa thân, báo hiệu tiền vàng sắp vào tay theo con đường bất ngờ. Con số 21 và 42. Trường hợp 14. Mơ thấy phân nhưng không có mùi hôi. Bạn nhìn thấy phân, biết đó là phân, nhưng tuyệt nhiên không ngửi thấy mùi gì. Cảm giác kỳ lạ, nhẹ nhàng. Điểm tốt. Sổ mơ giải thích khi điểm lành đến mà không mang theo gánh nặng, đó là tài lộc bền vững, đến êm ái và ở lại lâu dài. Con số 19 và 91. Trường hợp 15. Mơ thấy mình rơi xuống hố phân. Bạn đang đi đường hoặc đứng đâu đó rồi bỗng trượt chân, rơi thẳng xuống hố phân sâu. Cảm giác hoảng loạn, tuyệt vọng, không leo lên được. Và đây chính xác là giấc mơ của bác Tú ở Cần Thơ mà tôi vừa kể. Bác tưởng điểm đại hung, nhưng sổ mơ cổ gọi đây là điểm đổi vận. Khi người ta chạm đáy, lộc lớn chuẩn bị bật lên. Con số 97 và 79. Nhớ là vận lộc của trường hợp này thường ứng nghiệm sau 3 đến 7 ngày, không phải ngay lập tức. Trường hợp 16. Mơ thấy ai đó hát phân hoặc nước tiểu vào người mình. Cảm giác bị xúc phạm, tức giận hoặc sốc. Điểm cần đề phòng. Đây là tín hiệu cảnh báo, trong cuộc sống thực đang có kẻ tiểu nhân muốn hại bạn, đặc biệt trong chuyện tiền bạc và công việc. Tôi gọi con số này là con số cầu giải, vì nó không chỉ cho số mà còn giúp bạn hóa giải vận đen đang đến. Con số cầu giải 54 và 45. Trường hợp 17. Mơ thấy phân mèo hoặc mèo đang đại tiện. Mèo đang đại tiện trong nhà, hoặc bạn nhìn thấy phân mèo ở đâu đó trong nhà. Cảm giác bình thường, thậm chí hơi buồn cười. Điểm tốt nhẹ, nghiêng về chuyện tình cảm và gia đình hơn là tài chính. Gia đình sắp có tin vui, tình cảm đôi lứa sẽ thêm gắn kết. Con số 21 và 42. Trường hợp 18. Mơ thấy mình ăn phân trong mơ. Tôi biết bạn đang nhăn mặt khi nghe đến đây. Đây là trường hợp mà ai cũng muốn quên đi thật nhanh vì quá kinh dị, quá kỳ lạ. Nhưng hãy nghe tôi nói điều này.
Nghe thì có vẻ kinh dị, nhưng đây lại chính là mật mã vàng trong sổ mơ cổ truyền. Khi bạn mơ thấy mình ăn phân, dù cảm giác trong mơ có kỳ lạ đến đâu, nhưng không kinh hoàng, không nôn nao, đây là điểm đại phú đại quý. Sổ mơ cổ gọi đây là nuốt tài lộc vào bụng, nghĩa là tài lộc đi thẳng vào cơ thể bạn, không bị rò rỉ ra ngoài, giữ được lâu và nhiều. Càng kỳ lạ trong mơ, càng lớn lộc trong thực tế. Con số 73 và 20. Và nếu bạn gặp trường hợp này, hãy quay lại xem video này sau 7 ngày để kiểm chứng kết quả. Tôi sẽ rất muốn đọc câu chuyện của bạn trong phần bình luận. Bạn đã biết giấc mơ của mình báo điều gì rồi, nhưng biết thôi chưa đủ. Vì nếu không có vật phẩm neo lộc lại, tài khí trong giấc mơ sẽ tan biến đúng lúc mặt trời mọc. Đây là 9 vật phẩm mà người xưa đã dùng để giữ lại tài lộc từ những giấc mơ phân và nước tiểu. Link mua chính hãng tôi để sẵn trong phần mô tả video. Vật phẩm 1. Đá obsidian đen bóng 500g. Đây là loại đá núi lửa cứng chắc nhất trong phong thủy, chuyên hấp thụ độc khí cũ tích tụ từ giấc mơ ô uế, sau đó chuyển hóa thành nguồn năng lượng tài lộc sạch. Cách dùng: đặt trong két sắt hoặc ngăn kéo để tiền, để đá hút hết âm khí và giữ tiền trong nhà. Vật phẩm 2. Nhẫn hổ phách Baltic bọc vàng 18K. Hổ phách Baltic chứa axit succinic tự nhiên, từ lâu đã được xem là nhựa thần giữ lại vận may dính tay. Đặc biệt hiệu quả với những người mơ thấy phân dính vào tay. Cách dùng: đeo vào ngón áp út tay trái, đeo liên tục 3 ngày để kích hoạt tài chính. Vật phẩm 3. Bình hút lộc sứ trắng vẽ rồng. Theo phong thủy cổ, bình sứ trắng là bụng trống chờ đón tài lộc đổ vào, giống hệt điểm phân tràn nhà. Cách dùng: bỏ 7 đồng xu cũ cùng 3 tép tỏi vào bình, đặt trên bàn thờ thần tài, thay tỏi mỗi 7 ngày. Vật phẩm 4. Ví da cá sấu màu vàng đồng. Chất liệu da cá sấu thuộc hành kim trong ngũ hành, tăng cường vượng khí tài chính, đặc biệt hợp với những người mơ thấy phân dính vào người vì điểm đó báo lộc bám chặt không rời. Cách dùng: mang theo người liên tục 3 ngày sau khi mơ. Vật phẩm 5. Muối Himalaya đen 1kg. Muối đen là vật phẩm hóa sát mạnh nhất trong dân gian, chuyên xua đuổi những gì gây hao tài tốn của. Cách dùng: rắc một nhúm muối đen ở 4 góc nhà mỗi sáng thứ Hai và thứ Sáu, giữ liên tục 21 ngày để neo lộc bền vững. Vật phẩm 6. Tượng cóc 3 chân ngậm đồng xu. Trong sổ mơ dân gian, cóc 3 chân là con vật nuốt tiền vào nhà không nhả ra, cực kỳ hợp với điểm mơ thấy trẻ nhỏ đại tiện lên người vì điểm đó báo quý nhân trợ giúp. Cách dùng: đặt trên bàn làm việc, đầu cóc quay vào trong nhà, không được đặt quay ra cửa. Vật phẩm 7. Dreamcatcher phân vàng thủ công. Dreamcatcher theo truyền thống thổ dân Bắc Mỹ là vật lọc giấc mơ, chỉ giữ lại điểm lành và đẩy ác mộng đi. Đặc biệt hữu dụng với những người mơ thấy phân mà cảm giác sợ hãi hoặc điểm xấu. Cách dùng: treo ngay trên đầu giường trước khi ngủ. Vật phẩm 8. Chỉ đỏ buộc 9 đồng xu cổ. Theo quan niệm phong thủy và bùa ngải dân gian, 9 đồng xu buộc chỉ đỏ tạo thành vòng tròn hoàn thiện của tài lộc, không để tiền rơi vãi hay mất mát. Đặc biệt phù hợp với điểm mơ rơi xuống hố phân. Cách dùng: buộc vào góc ví tiền hoặc trong túi xách mang theo người. Vật phẩm 9. Tinh dầu bạc hà nguyên chất 10ml. Mùi bạc hà trong truyền thống dân gian là mùi của sự thanh tẩy và thông suốt, xua đi cảm giác ghê tởm còn sót lại từ giấc mơ, đồng thời thông kinh mạch tài khí. Cách dùng: nhỏ 7 giọt vào máy xông tinh dầu mỗi tối trước khi ngủ, xông phòng ngủ liên tục trong 7 ngày. Tất cả 9 vật phẩm này, tôi đã chọn lọc kỹ lưỡng nguồn hàng uy tín, link mua đúng chuẩn để ngay trong phần mô tả bên dưới video. Bạn hãy cuộn xuống để tìm nhé. Trước khi đến phần quan trọng nhất là hóa giải, tôi cần nói với bạn 3 điều tuyệt đối không được làm sau khi mơ thấy phân hoặc nước tiểu. Điều thứ nhất, không được ngay khi thức dậy mà ghê tởm, xua đuổi, cố quên đi giấc mơ đó. Đây là sai lầm của 90% người. Khi bạn cố xua đuổi giấc mơ, bạn đang đẩy tài lộc bay đi theo. Ông bà ta gọi đây là chân lộc chưa vào đã đóng cửa đuổi ra. Điều thứ hai, không kể giấc mơ cho người khác nghe một cách tùy tiện, đặc biệt là trước 7 giờ sáng. Kể sớm cho người không hợp mạng sẽ làm lộc bị người khác hút mất. Điều thứ ba, không bỏ qua bước hóa giải nếu giấc mơ của bạn thuộc nhóm điểm xấu. Nếu không có vật phẩm và không thực hiện hóa giải, tài khí xấu sẽ tích tụ và hiện thực hóa thành vận hạn tài chính thật. Đây là phần bạn đã chờ từ đầu video. 3 bước hóa giải bí truyền mà tôi đã nhắc đến. Hãy nghe thật kỹ và quan trọng hơn cả là hãy làm ngay lập tức, không trì hoãn, vì tài lộc và vận hạn trong giấc mơ chỉ neo lại trong cơ thể bạn đúng 72 giờ sau khi thức dậy. Bước 1. Đốt, trong vòng 24 giờ đầu tiên sau khi mơ. Lấy một tờ giấy trắng, viết chữ lộc phân lên đó cùng giờ bạn mơ và tên bạn. Đốt tờ giấy này cùng với 3 tép tỏi ngoài trời lúc chiều tà. Khi đốt xong, lấy phần cho hòa vào nước rồi đổ ra đất. Cuối bước này,
rắc một nhúm muối Himalaya đen lên nơi vừa đốt để khóa vận lại. Bước 2. Rắc trong 3 ngày tiếp theo. Mỗi sáng thức dậy, trước khi ra khỏi phòng ngủ, rắc một ít muối Himalaya đen ở ngưỡng cửa phòng. Trong thời gian này, hãy mang theo ví da cá sấu vàng bên người liên tục để thu tài lộc đang được giải phóng vào thực tế. Bước 3. Cắt vào đúng ngày thứ 7 sau khi mơ. Cắt móng tay cả hai bàn tay vào buổi sáng sớm trước 7 giờ, bỏ phần móng tay cắt ra ngoài khỏi nhà ngay, không để trong thùng rác trong nhà. Sau đó đeo nhẫn hổ phách Baltic lên tay trái và giữ nguyên ít nhất 3 ngày liền. Bước cắt này có nghĩa là cắt đứt hoàn toàn những gì còn sót lại từ giấc mơ, để vận mới hoàn toàn tinh khiết bắt đầu. 3 bước này, đốt trong 24 giờ, rắc trong 3 ngày, cắt vào ngày thứ 7. Làm đúng thứ tự, làm đúng thời điểm. Nếu bỏ lỡ một bước, cả chu trình phải bắt đầu lại từ đầu. Và đó là tất cả những gì bạn cần biết về giấc mơ phân và nước tiểu theo sổ mơ dân gian cổ truyền. Nhớ nhé, phân trong mơ không phải điềm xui. Đó là tín hiệu tiền rơi trúng đầu đang chờ bạn nắm lấy. 9 vật phẩm giữ lộc, link mua đã có trong mô tả. 3 bước hóa giải bạn vừa nghe, hãy làm ngay hôm nay, không chờ đến ngày mai. Và bây giờ, comment ngay bên dưới, bạn mơ thấy phân kiểu gì, mơ vào lúc mấy giờ. Tôi sẽ đọc và gửi con số may mắn miễn phí cho bạn trong phần trả lời. Đừng quên like và subscribe kênh Mật mã mệnh số để không bỏ lỡ những giải mã giấc mơ tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại trong video sau.